Bây giờ đòi đi học rồi đó mọi người. Sang đeo cặp lấy giày rồi đi học. Rồi, ra đây mẹ đeo cho. Cái tay giỏi quá, cái tay giỏi quá. Hi, chào mọi người, chào mừng mọi người đã đến với nhà Toản. Hôm nay mình sẽ làm một cái video hết sức là đặc biệt. Là nhà Toản đã làm hết bao nhiêu tiền và các cái kinh nghiệm mà làm nhà gỗ mình sẽ chia sẻ đến mọi người trong cái video này nha. Mọi người cùng xem với lại nhà Toản nha. Trước khi làm nhà gỗ mọi người thì mình xác định rõ là bây giờ mình làm nhà gỗ là mình làm nhà sàn hay là mình làm nhà gỗ trên cái móng. Thì khi mình đặt câu hỏi đó thì cuối cùng thì nhà của mình á, là mình chọn là làm nhà gỗ trên cái móng bê tông á mọi người. Đây 2 cây đúc vô. Các cái phần móng nhà rồi các cái hầm phốt của nhà mình á mọi người thì tổng cộng hết á là hơn 40 triệu. Mình tính luôn cả công cán rồi các kiểu, rồi tính luôn cả tiền mà mình đóng gạch men á mọi người, mình đóng gạch men giả gỗ luôn á, là tổng hết là hơn 40 triệu cho cái phần móng nhà. Mọi người nhìn thấy cái phần móng nhà á, nhà mình làm như vậy là mọi người nhìn thấy nó đơn giản đúng không? Mà nhưng thật ra cái nhà gỗ mình làm như vậy á, nó đã kiên cố lắm so với các cái nhà bình thường khác rồi đó mọi người. Nên nó đội lên cái chi phí như vậy đó. Và một phần chi phí mà nó tăng lên nữa là do cái tiền vận chuyển của nhà mình á. Nhà mình lúc đó đường xá nó cũng chưa có thuận tiện cho lắm. Nên cái công công về lui rồi các kiểu vừa tốn, nói chung là tốn một đồng cho vật liệu thì cũng tốn hết 0,3 đến 0,4 cho cái tiền vận chuyển rồi đó. Rồi thấy không? Mới vừa chọn này, trên in vậy. Ok, rồi mình cũng tìm cách thôi. Cái việc mình làm móng như vậy mọi người, cái việc quan trọng nhất á, mình thấy đó là nó, thứ nhất là nó cao ráo, thứ hai là mình phải xử lý mối nữa, xử lý mối mọt cho nó tốt. Mình làm sao để cho nó đảm bảo rằng là khi mà mình làm cái móng đồ xong xuôi mọi người, là để mai mốt á mối mọt nó không có thể lên. Do đó là khi mà mình làm móng xong mình chịu khó mình xịt thuốc chống mối mọt vô nữa, thì như vậy nó mới đảm bảo được. Chạy về nhà cháu á. Kitty ơi, nói chung là cái chi phí Kitty cho ơi. cái phần móng của Kitty nhà thấy mình á nhà là mình mình tính là hết Kitty thích không? hơn 40 Nhà mình triệu đang làm cho móng cái hầm đó. phốt, công cán Kitty và đang cho nhìn ông cả say hả? lót gạch bông rồi các kiểu luôn. Và chi phí vô đất nữa đó mọi người. Rồi bây giờ đến các cái phần gỗ. Cái phần gỗ thì gỗ của nhà mình á, khi mà mình tính toán lại thì tổng cộng các cái chi phí mà về gỗ là nó hết riêng tiền gỗ là hết hơn 15 khối. Và gỗ là mình mua ở xưởng gỗ ở Di Linh. Mình sẽ để cái thông tin liên lạc ở phía dưới, nếu như mọi người có mua gỗ thì mình có thể liên hệ trực tiếp với lại xưởng á. Gỗ hơn 15 khối á, mình mua tổng cộng là tính luôn phát sinh đồ các kiểu là mình mua hết hơn 150 triệu tiền gỗ đó mọi người. Là tính ra trung bình thì tầm 10 triệu tiền gỗ, 10 triệu một khối gỗ thành phẩm, 10 triệu một khối gỗ thành phẩm nha mọi người. Là mình mua về là mình chỉ có việc có việc là mình bắt tay vô là mình làm luôn á, chứ mình còn không phải sơ chế để ra từng thanh gỗ hay là ra từng trụ nha mọi người. Mình thấy cái chi phí gỗ như vậy nó cũng khá là hợp lý á.
khá là hợp lý so Ngày mốt qua đây ở so luôn với nha lại mặt mặt Hỏi bằng về chung á nha. mọi người. Đúng rồi, giá vừa phải. Ừ, mình cũng phân vân giữa ngói với lại tôn, thì cuối cùng mình chọn tôn cho nó giảm thiểu chi phí. Nếu như mình dùng ngói là mình phải tăng cái lượng gỗ gia cố lên rất là nhiều. Mình thì mình không có đủ tiền để làm việc đó, nên mình làm tôn. Tôn thì mình mua hơn 100 mét tôn á, là mình mua hết 13 triệu á mọi người, cái tiền tôn. Ngoài ra cái tiền tôn á thì nó sẽ còn những các cái chi phí khác như là đinh ốc vít đồ các kiểu á. Cái đó mình cũng không nhớ là mình mua bao nhiêu nữa, mà nhưng nó cũng hết mấy mấy triệu mọi người. Đinh ốc vít được nhiều lắm, mình đếm đếm không có xuể các bạn nói luôn á. Đó, như các cái như mọi người thấy không, cái của anh thợ, anh đang đóng như vậy á, thì mấy cái chà láng đó mình cũng phải mua. Nói chung là khá là tốn kém á. Và công của bác thợ làm nhà gỗ cho mình á, là cái công làm cửa nẻo rồi các cái công trình phụ rồi phát sinh hết á, là công của bác khoán cho mình á, là hơn 130 triệu. Nhưng mà làm cái nhà của mình thì bác cũng không có lời gì nhiều, tại vì nó phát sinh ra công cán, với lại nó làm nhà rơi vô mùa mưa á, nên cái việc thi công nó không có được không có được thường xuyên, với lại những cái buổi làm mình nó rơi vô những cái ngày mưa, nó sẽ đạt hiệu quả năng suất không có cao mọi người. Nên thành ra là tổng các cái chi phí của nhà mình là hơn 130 triệu. Nhưng kéo cái thời gian ra mà tính cái ngày ngày làm chính thức á, nó cũng khá là nhiều. Và khi làm nhà gỗ mọi người, mình cũng nên xác định rõ là mình làm để mình ở nghỉ dưỡng hay là mình để mình ở luôn. Cái việc này rất là quan trọng để mình làm cái nhà nó như thế nào á. Mình làm ở luôn thì mình sẽ làm cho nó coi như là sinh hoạt cho nó thoải mái. Còn mình làm ở nghỉ dưỡng á, thì mình có thể mình làm nhỏ tầm khoảng 20-25 mét vuông, là mình thấy ở nghỉ dưỡng là cũng hợp lý rồi. Mà cái diện tích mà để cho mình ở cho nó ở lâu dài á, mình thấy là tối thiểu phải được 35 mét vuông. Còn dưới đó thì khá là nhỏ đó, sinh hoạt sẽ rất là bất cập luôn. Vì vì mình đã thuê một cái căn nhà tranh vách đất á, mình ở kiểu du lịch, mình ở trong vòng 1 năm liên tục, và mình đã có một cái cảm nghiệm trong cái việc mình ở lâu dài và mình ở nghỉ dưỡng. Nên cái này mọi người hết sức lưu ý khi mà mình bắt tay vô mình làm cái căn nhà của mình nha. Rồi mình trở lại các cái chi phí, thì nhà gỗ mình phải tốn tiền mình xịt PU á mọi người, xịt PU rồi các đinh ốc vít rồi các kiểu. Tổng các cái chi phí đinh ốc vít rồi phụ các cái loại để xịt PU á, là tổng cộng là mình hết 25 triệu á mọi người. Cái mặt này là cái mặt ở phía bên ngoài á, mặt bên ngoài thì mình đóng xỉ tiền, còn cái mặt ở phía bên trong á là mình đóng mình đóng đứng lên. Thì cái nhà gỗ á, nếu như mình ở Đà Lạt mình làm nhà gỗ, mình làm một lớp mà mình muốn đóng xỉ tiền như vậy á, gió nó sẽ lùa vô rất là dữ dội luôn á, nên nó sẽ khá là lạnh. Còn mình đóng được 2 lớp là nhà của mình sẽ ấm lắm đó mọi người. Buổi tối là mình chỉ cần mình mặc áo phông thôi. Chính vì mình đóng 2 lớp như vậy nên công cán nó cũng sẽ đội lên, và chi phí gỗ nó cũng sẽ đội lên rất là nhiều. Chẳng hạn như hôm trước là mình mua cái gỗ ở bên cái mặt đóng ở bên ngoài là mình mua hết 3 khối, thì cái mặt bên trong thì mình cũng hết 3 khối.
Đó là nó xem nhau như vậy đó. Đó, đây là cái sàn thành phẩm gần xong. Ở nhà là phải có điện nước đúng không mọi người? Thì cái điện nước á, là mình kéo hết tổng cộng là 65 triệu. Điện và giếng khoan mình làm với 65 triệu. Và cái tiền này là mình share với lại một anh hàng xóm á, điện với nước mình kéo về chung để giảm thiểu chi phí. Thì chạy ra là mỗi người là 32 triệu 500 ngàn á mọi người. Mình chỉ sinh hoạt gia đình thôi. Và nước của mình thấy nó cũng khá là tốt rồi. Lúc nào bơm lên cũng có nước để sử dụng. Như vậy là mừng lắm rồi mọi người. Đây là cái mặt ở phía bên trong nè mọi người. Mọi người xem. Mặt bên ngoài đóng xỉ tiền, mặt bên trong mình đóng đứng lên như vậy á. Gió nó sẽ không có lùa vào được. Thành ra là rất là ấm luôn. Nhà mình thì mình làm 2 toilet trên dưới. Và mình có phát sinh thêm cái bếp nữa mọi người. Và một cái sân ở phía trước. Thì mình tính lại á, là tổng cộng cái tiền cái tiền mà về phía hồ á, là 120 triệu á. Tổng 120 triệu đó là tổng hết tất cả những cái tiền mà liên quan đến vật liệu xi măng, bê tông, cốt thép đó mọi người. Tổng hết là 120 triệu đó. Còn giờ bước đi chỗ nào đây? Cửa thì mình tính trung bình 1 mét vuông là cửa của nhà mình là hết 1,3 triệu 1 mét vuông. Nhà mình tổng hết là gần 20 mét. Tiền cửa là hết tổng cộng là 26 triệu mọi người. Tiền cửa mình dùng là cửa sắt á. Đây là cái phần CPU nè. CPU mình cũng sử dụng cái loại tốt á. Và mình tính hình lúc nãy cho mọi người xem là 25 triệu. Tính hết chi phí luôn mọi người nha. Hết 25 triệu á. Tính ra cái nhà gỗ của mình toàn bộ các cái chi phí hết. Mình làm tổng cộng là hơn 500 triệu đó mọi người. Cái nhà của mình á, ngang 8, dài 6, có toilet trên dưới và có một cái gác suốt và có sân như thế này và có bếp nữa đó mọi người. Mọi người muốn làm một cái nhà gỗ như mình á, mình nên chuẩn bị sẵn khoảng 600 triệu. 600 triệu thì mình có thể làm một cách hết sức thoải mái. Mình cũng còn gói ghém nhiều thứ lắm. Mình đâu có, lúc đó mình cũng không có tiền để mà mình làm theo những gì mình muốn á. Nên mình chỉ có thể làm được thực tế cái thời điểm đó thôi. Tuy là nhìn chung lại thì bao nhiêu tiền mình cũng có thể làm được cái nhà gỗ. Vài chục triệu mình cũng có thể làm được. 100, 200 triệu mình cũng thể làm được.
300 400 mình cũng có thể làm được, tùy theo cái cái khả năng tài chính của mình như thế nào để mình làm cái nhà gỗ cho nó phù hợp. Cảm ơn mọi người đã xem cái video của nhà Toản nha. Mọi người nhớ đăng ký kênh, ủng hộ cho gia đình mình nha. Mình xin chào và hẹn gặp lại mọi người trong những cái video tiếp theo. Bye bye. Kitty, let's go for a bath. Ok.